Lại một mùa hoa phượng về đỏ rực cả một góc sân trường. Ve sầu lại rủ nhau dạo nên khúc hát mùa chia tay của tuổi học trò. Dưới tán của những cây phượng già trước sân trường, những tà áo trắng dường như cũng bâng khuâng, những mái đầu xanh lại chụm vào nhau trao từng dòng lưu bút. Hình ảnh thân thương ấy làm sống lại trong tôi một thời học sinh tinh nghịch mà cũng quá đỗi nên thơ. Sống lại trong tôi biết bao kỷ niệm vui buồn của thời áo trắng. Nhớ từng đứa bạn, từng ánh mắt nụ cười, nhớ từng dòng lưu bút ngày xanh. Người ta hay nói nhất quỷ, nhì ma, thứ ba học trò. Ý chỉ học trò chúng tôi thì rất nghịch ngợm, nhưng mà học trò cũng không kém phần hồn nhiên trong sáng đâu. Chúng tôi cũng có biết bao ước mơ, có những niềm vui nỗi buồn ngây ngô của lứa tuổi mới lớn. Nhưng có lẽ thời học sinh chỉ buồn nhất là khi mùa hè đến, sắp phải chia tay mái trường thân yêu. Xa cô thầy, xa những đứa bạn thân, xa ghế đá và xa gốc phượng già trước sân trường. Và nỗi buồn ấy càng nhiều hơn vào những năm cuối cấp. Biết vậy nên chúng tôi đứa nào cũng trao cho nhau những dòng lưu bút, ghi lại bao tình cảm vui buồn, ghi lại những giận hờn, cả những điều mà chưa một lần dám nói cùng những đứa bạn bấy lâu nay. Có phải Phượng Hồng cũng hiểu được lòng chúng tôi nên lại bung nở những cánh hoa đỏ thắm như hàng ngàn con bướm xinh về đậu trên khắp các nhánh cây, để chúng tôi tha hồ ngắm nhìn cái màu đỏ rực cả một góc sân trường ấy, tha hồ nhặt cánh hoa rơi mà thấy lòng bồi hồi xao xuyến. Rồi đây chúng tôi sẽ xa mái trường, xếp lại tà áo dài trắng tinh khôi kia cùng bao kỷ niệm. Những đứa bạn thân mai đây mỗi đứa một nơi, làm một công việc khác nhau và biết có còn gặp lại. Nghĩ đến vậy nên đứa nào cũng thầm buồn. Ghế đá, những gốc phượng già và bảng đen phấn trắng này ngày mai đây sẽ chia tay chúng tôi, một lớp học trò cũ, và đón chào những thế hệ kế tiếp, để lại trong lòng mỗi đứa những ký ức về những phút giây bên nhau, cùng học, cùng chơi dưới một mái trường. Có đứa trong bọn tôi thường ngày cứ rụt rè ít nói, nhưng đến những ngày cuối cấp thì còn biết làm thơ học trò nữa chứ. Có đứa thường viết văn thì rất dở, nhưng đến khi viết lưu bút thì hay không ai bằng, đôi khi còn làm cả thơ. Cũng có đứa thường ngày nghịch nhau lắm, nhưng nếu như bạn trao lưu bút thì đâu có nỡ chối từ. Học trò chúng tôi là vậy đó, hồn nhiên trong sáng, vui buồn đôi lúc cũng thật dư dơ. Rồi những kỷ niệm về một trôi nhanh quá. Chúng
tôi cứ ước sao những ngày cuối cùng của năm học đừng trôi qua, để chúng tôi có thêm chút thời gian bên nhau chuyện trò, còn chút thời gian để kịp nói hết những điều mà bấy lâu nay còn ấp ủ trong lòng. Dẫu biết rằng những dòng lưu bút đầy mến thương kia không thể nói hết những tình cảm dành cho nhau, nhưng đứa nào cũng cố viết cho thật hay, thật đẹp, để mai này còn làm kỷ niệm. Tôi nhớ hoài một bài thơ con cóc mà đứa nào cũng thích viết trong lưu bút của mình. Lưu lại nơi đây một chút tình, bút nghiêng tô đậm nét thư sinh, ngày qua tháng lại còn dương mãi, xanh mãi màu xanh tuổi học trò. Đối với học trò thì bài thơ cũng hay quá đấy chứ, cũng có ý nghĩa, lại thêm ghép bốn chữ đầu lại thì đúng thành bốn chữ lưu bút ngày xanh. Những tháng năm học trò trôi nhanh quá, để lại trong lòng biết bao người sự tiếc nuối bâng khuâng. Nhưng mỗi người ai cũng phải đi qua những mùa hoa phượng đầy vấn vương ấy để bước vào ngưỡng cửa của cuộc đời mình.